dương xanh cùng hải âu bay, đưa ta đi khắp đất trời này. Chỉ cần em bên cạnh anh thôi, bão giông cũng kệ thôi. Nụ hoa xinh dịu dàng trên môi, cho tim anh rung động bối rối. Trời xanh với mây ngàn kéo tới, yêu mất tôi người ơi. Nụ cười em như tia nắng xuân, em đêm mang theo hơi ấm. Âu sầu trong anh như xóa đi, chỉ bởi những nụ cười ngây ngô đáng yêu. Ngày em có nụ cười xinh như là mặt trời bé thôi. Dừng lại một chút thôi, để đắm đuối bầu trời có hai ta. Yes, I do love you. I'll be waiting till I hear you.
Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác hôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cánh duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Trân trọng nhất. Kính thưa các cụ, công, các bà, cô dì, chú bác, bạn bè của hai gia đình, được sự cho phép của các cụ hai bên gia đình, được sự tìm hiểu chính mùi của hai cháu, hôm nay là ngày lành thắm tốt. Gia đình họ Nhà Giai chúng tôi có sửa cái lễ, trước là lễ gia tiên, sau là cái lễ ăn hỏi và đồng thời cũng là cái lễ dẫn cưới. Cho phép tôi thay mặt cho gia đình họ Nhà Giai xin kính mời tất cả các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, bạn bè của hai gia đình và hai cháu ăn giàu uống nước, xây dựng hạnh phúc cho năm cho các cháu. Về phía họ Nhà Giai chúng tôi hôm nay có đầy đủ các ông, các bà, cô dì, chú bác đến để dự cái lễ ăn hỏi và dâng cưới của các cháu. Cuối cùng không biết nói gì hơn, thay mặt gia đình kính chúc tất cả các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, bạn bè hai gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc. Xin cảm ơn. Tôi xin tự giới thiệu, tôi là bố của cháu Anh, cũng là người đại diện cho họ Nhà Gái hôm nay. Tham dự buổi lễ ăn hỏi ngày hôm nay, gia đình Nhà Gái chúng tôi gồm có ông, bà, cô, dì, chú, bác cùng các thành viên trong gia đình. Hôm nay là ngày lành tháng tốt, nhà trai đã có lời câu chuyện và tôi cũng xin cảm ơn nhà trai đã chuẩn bị lễ vật chú đáo. Và tôi cũng xin chấp thuận để cho hai con tiến tới hôn nhân. Tôi cũng không biết nói gì hơn là chúc cho nhà trai là mạnh khỏe, bình an và may mắn.
chúc cho tình thông gia hai gia đình thật bền chặt. Thank you.
ngày mà hai chúng ta vẫn luôn mong chờ. Ngày mai sẽ là ngày mà em khoác lên chiếc váy cô dâu. Em sẽ là người đẹp nhất, sẽ là vợ của anh mãi mãi. Em chẳng phải là người đầu tiên, nhưng em sẽ là người cuối cùng. Đôi ta đã nhiều lần cãi vã, nhưng rồi cũng chẳng buông tay ra. Bởi vì anh và em hiểu là hạnh phúc do hai ta nắm giữ mà. Bên bờ hạnh phúc đang ở quanh đây, anh và em sẽ đến đó ngay. Tình yêu anh sẽ chẳng đổi thay, sẽ mãi như vậy. Ngày mai sẽ là ngày mà hai chúng ta sẽ chẳng cách xa. Mình về chung mái nhà, ta cũng hứa rằng sẽ yêu. Ông các bà, cô dì chú bác, bạn bè thân gia đình, vì thời gian có hạn, thế họ nhà trai cũng xin phép họ nhà gái được ra về cho đúng thời gian. Mình nghe ạ. Không biết nói gì hơn là cảm ơn toàn bộ các ông các bà là họ nhà trai. Đấy, sức khỏe, bình an và may mắn. Và anh sẽ hứa là không để em phải khóc đau em yêu anh. Mọi lo toan buồn phiền người hãy để anh gánh vác lên đôi vai này. Ngày mai sẽ là ngày mình được bên nhau. Ngày mai sẽ là ngày em làm cô dâu. Rằng anh yêu em nhiều không, anh không biết phải nói thế nào để đúng với cảm xúc trong lòng. Khi anh nhìn em là anh thấy cuộc đời anh, là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phai. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Gặp nhau chẳng biết trước lần đó sẽ là lần cuối anh yêu một ai trên đời. Anh không còn mơ gặp và yêu ai được nữa. Giờ anh đã có em đây rồi, cùng em đi hết quãng đường đời. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu.
Lời đầu tiên cho phép tôi thay mặt gia đình họ Nhật Giai xin kính chào tất cả các cụ, các ông, các bà, cô, dì, chú, bác, bạn bè của gia đình một lời chào trân trọng nhất. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, cô, dì, chú, bác, bạn bè của gia đình, được sự nhất trí của các cụ hai bên gia đình, được sự tìm hiểu chín mùi của hai cháu, được sự cho phép của chính quyền sở tại, hôm nay gia đình họ Nhật Giai chúng tôi có sửa cái lễ. Trước là lễ gia tiên, sau là cái lễ xin dâu về làm lễ gia tiên tại gia đình và đưa cháu về phòng cưới để làm lễ tổ chức cho các cháu. Cho phép tôi thay mặt cho gia đình họ Nhật Giai xin kính mời tất cả các cụ, các ông, các bà, cô, dì, chú, bác, bạn bè của gia đình và hai cháu về phòng cưới để làm lễ thành hôn cho hai cháu được thành công tốt đẹp. Cuối cùng không biết nói gì hơn, kính chúc tất cả các cụ, các ông, các bà, cô, dì, chú, bác, bạn bè của gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc, xin cảm ơn. Hôm nay là ngày lành tháng tốt, nhà trai có cơi trầu mang sang để kính gia tiên nhà gái chúng tôi và xin phép được đón cháu anh về bên gia đình ông Chỉnh và Lam để làm dâu làm con trong gia đình. Trước tiên tôi thay mặt nhà gái là xin đón nhận cơi trầu và chính thức nhận cháu Minh là con rể của gia đình chúng tôi thế này. Thì tôi không biết nói gì hơn là chúc cho hai họ mạnh khỏe, uống nước, ăn bánh kẹo để chúc mừng hạnh phúc cho hai con. Một lần nữa tôi xin chúc sức khỏe và chúc cho tình thông gia hai gia đình thật thật bền chặt. Chúc cho hai con trăm năm hạnh phúc. Anh và em ta đã thành gia đình rồi. Em đừng lo, anh tự biết trách nhiệm với em. Anh sẽ luôn bên em cho dù thế nào. Vợ chồng ta sẽ mãi chung một mái nhà. Cảm ơn em đã tin anh bao năm qua nhé vợ. Anh sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ lấy em. Trong tương lai con chúng ta cho dù gái trai thì vợ yêu ơi, hạnh phúc ấy chẳng chi sánh bằng. Này cảm ơn nhé vợ ơi, này cảm ơn nhé vợ ơi, em bên anh dù bao nhiêu khó khăn em quan tâm chẳng lời thơ. Tất cả các cụ công các bà, vì thời gian nó có hạn, hãy xin phép họ nhà gái kính mời tất cả các cụ công các bà, cô dì chú bác, họ nhà gái lên đường đưa về phòng cưới để làm lễ thành hôn cho hai cháu được thành công tốt đẹp. Xin cảm ơn. Cảm ơn em đã tin anh bao năm qua nhé vợ. Anh sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ lấy em. Trong tương lai con chúng ta cho dù gái trai thì vợ yêu ơi, hạnh phúc ấy chẳng chi sánh bằng. Này cảm ơn nhé vợ ơi, này cảm ơn nhé vợ ơi, em bên anh dù bao nhiêu khó khăn em quan tâm chẳng lời thở than. Này cảm ơn nhé vợ ơi, này
cảm ơn nhé vợ ơi. Bao yêu thương dành cho em cả thôi, anh sẽ chắc chắn cho em được vui. Này cảm ơn nhé vợ ơi, này cảm ơn nhé vợ ơi. Em bên anh dù bao nhiêu khó khăn, em quan tâm chẳng lời than thở. Này cảm ơn nhé vợ ơi, này cảm ơn nhé vợ ơi. Bao yêu thương dành cho em cả đôi, anh sẽ chắc chắn cho em được vui. Anh sẽ chắc chắn cho em được vui. Khi kiếm đâu cô tích trên đời, thật là điều may mắn nếu như có người cầm tay bước đi đến cuối con đường, bao giờ thì sẽ tới. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ đêm này. Điều anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi. Để anh che chở em hết quãng đường ngày sau nhé. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, trước cầm tay mãi không rời, và con tim cùng chung một nhịp khi ta có đôi. Điều anh mong thật ra chẳng xa xôi đâu, chỉ cần ta cùng nhau đến khi bạc đầu. Dù mai sau nhiều điều làm ta lo âu, yes I know, yes I know. Dẫu anh không chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ đêm nay. Yêu anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi. Vì là ngày đầu tiên mà ta có nhau rồi, và từ nay về sau sống chung trong một thế giới. Oh, oh, oh. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, cùng nhìn về phía trước cầm tay mãi không rời. Thank you.
đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió nắng mưa, ta có sợ gì đâu, phải không để gửi tới cho cô dâu và chú rể những lời chúc mừng tốt đẹp nhất. Và ngay giây phút này đây, quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón sự xuất hiện của chú rể Quang Minh Silver. Vâng, thưa quý vị, hiện diện trên sân khấu lúc này đây là chú rể Quang Minh, rất lịch lãm và phong độ trong bộ vest cưới của ông, thưa quý vị. Và không để quý vị phải chờ đợi lâu thêm nữa, chúng ta hãy hướng tầm nhìn của mình ra phía cột hoa và dành một tràng pháo tay thật đông nhiệt để cùng chào đón sự xuất hiện của cô dâu Ngọc Anh cùng người cha thân yêu Silver.
cha thân yêu của mình lần cuối, để tôi đến được với người vợ của yêu thương. Và cũng kể từ giây phút này đây, thì ông Hà Thành Vân sẽ trao lại tài sản quý giá của cuộc đời mình cho chú rể Quang Minh. Quý vị đang là những bước đi đầu tiên trên con đường hạnh phúc của Quang Minh và Ngọc Anh, mà đó luôn có sự quan tâm, sự sẻ chia có dành cho nhau. Và hiện diện trên sân khấu lúc này đây là hai gương mặt dạng đời hạnh phúc, chú rể Quang Minh, cô dâu Ngọc Anh. Xin được gửi lời chào tới toàn thể quý vị. Đó chính là những bậc làm cha, làm mẹ đáng kính của cô dâu và chú rể. Và xin được mời lên sân khấu đại diện của hai bên gia đình, xin mời. Và quý vị hãy đưa tay đón trong niềm vui hân hoan cùng trở sân khấu để chứng kiến những phút giây hạnh phúc nhất của con. Xin mời quý vị. Quý vị hiện diện trên sân khấu lúc này đây là đại diện của hai bên gia đình cùng và chú rể. Về phía đại diện gia đình nhà trai, xin được trân trọng giới thiệu có sự hiện diện của ông Tạ Hữu Chỉnh và bà Võ Thị Lan là bố mẹ của chú rể Quang Minh. Xin được gửi lời chào đến toàn thể quý vị. Về phía đại diện gia đình nhà gái, xin được trân trọng giới thiệu có sự hiện diện của ông Hà Thanh Luân và bà Doãn Thúy là bố mẹ của cô dâu Ngọc Anh. Xin được gửi lời chào đến toàn thể quý vị. Thưa quý vị, trong ngày hạnh phúc hôm nay của Quang Minh và Ngọc Anh, thì sự hiện diện của toàn thể quý vị khách quý là một niềm vinh hạnh rất lớn đối với hai bên gia đình cùng cô dâu và chú rể. Và để đáp lại những tình cảm quý báu đó, sau đây xin trân trọng kính mời ông Tạ Hữu Chỉnh sẽ thay mặt cho hai bên gia đình có đôi lời cảm ơn gửi tới toàn thể quý vị khách quý. Xin trân trọng kính mời ông. Thưa toàn thể hội hôn, xin thay mặt hai gia đình tôi xin gửi lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, kính thưa cô dì, chú bác, kính thưa tất cả các vị khách quý của hai gia đình. Hôm nay ngày lành tháng tốt, mưa thuận gió hòa, hai gia đình chúng tôi tổ chức cho hai con Tạ Quang Minh và Hà Hoàng Anh. Sự hiện diện của tất cả quý vị trong các con ngày hôm nay đó là điểm hạnh phúc đối với gia đình chúng tôi, là lời chúc phúc ngọt ngào ấu áp nhất đối với hai cháu. Kính thưa hội hôn, trong giờ phút long trọng của buổi hôn lễ, xin thay mặt hai gia đình cảm ơn các cụ, các ông, các bà, cô, dì, chú bác và các vị khách quý của hai gia đình đã không quản đường xa xa xôi, bớt chút thời giờ vàng ngọc đến đây để chung vui với hai gia đình chúng tôi và chúc phúc cho các cháu. Những tình cảm chân quý đó, gia đình chúng tôi luôn luôn ghi nhớ và biết ơn. Cuối cùng, xin kính chúc các cụ, các ông, các bà hạnh phúc, mạnh khỏe, thọ tăng thêm thọ. Chúc cho các bạn nam nữ thanh niên vui trong tuổi trẻ, khỏe trong tâm hồn, thành công trong cuộc sống. Chúc cho đôi bạn trẻ trăm năm viên mãn, viên bạc đầu răng long. Chúc cho hội nghị hồi hôm nay thành công tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn. Và ngay sau đây, trước sự chứng kiến của hai bên gia đình cũng như toàn thể quý vị khách quý, thì chú rể Quang Minh và cô dâu Ngọc Anh họ sẽ trao nhau vòng nhẫn cưới yêu thương. Xin mời cô dâu và chú rể sẽ cùng tiến lên phía trước một bước. Thưa quý vị, chiếc nhẫn cưới nó là một vòng tròn, không có điểm đầu cũng không có điểm cuối, nó tượng trưng cho tình yêu mãi mãi mà Quang Minh và Ngọc Anh sẽ dành cho nhau. Họ sẽ cùng nhau dựng xây nên một gia đình nhỏ thật ấm áp, thật hạnh phúc. Và cũng kể từ giây phút này đây thì Quang Minh và Ngọc Anh đã chính thức lên duyên vợ chồng. Chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn nữa để cùng chúc mừng. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Và xin mời cô dâu và chú rể sẽ cùng nhận được phía xa bánh, cùng nhau sẻ chia những điều hạnh phúc nhất trong cuộc sống. Xin mời. Bánh ngọt trong ngày cưới tượng trưng cho những điều ngọt ngào, hạnh phúc nhất trong tình yêu và trong cuộc sống hôn nhân. Với khoảnh khắc chung tay cắt chiếc bánh cưới này thì Quang Minh và Ngọc Anh họ sẽ cùng nhau sẻ chia những điều ngọt ngào tuyệt vời nhất trong cuộc sống.
Xin mời cô dâu và chú rể sẽ cùng tiến về phía tháp hạnh phúc và cùng nhau tươi buồn yêu thương. Xin mời. Cùng nhau tay trong tay, khơi nguồn dòng chảy yêu thương. Tình yêu của họ ngọt ngào như những dòng suối đang hòa quyện vào nhau. Và đủ đắng, hoa sẽ nở. Đủ yêu thương, hạnh phúc sẽ luôn đong đầy. Và với những khoảnh khắc thật ngọt ngào, phần tuyệt vời này có xứng đáng được nhận thêm một tràng tay thật lớn hơn nữa không ạ? Xin mời cô dâu và chú rể sẽ cùng trở về vị trí trang trọng nhất của mình. Để có được phút giây hạnh phúc trọn vẹn như ngày hôm nay thì cô dâu và chú rể không thể nào quên được công ơn sinh thành dưỡng dục của những bậc làm cha làm mẹ đáng kính. Và xin mời Ngọc Anh cùng với Quang Minh hãy kính dâng những ly rượu tạ ơn lên bố mẹ hai bên gia đình. Và hai ly rượu đầu tiên xin mời cô dâu Ngọc Anh hãy cùng kính dâng lên bố mẹ chồng. Xin mời. Xin mời chú rể Quang Minh hãy cùng kính dâng lên bố mẹ vợ. Thưa quý vị, quý quý, chúng tôi mời quý vị cùng rót đầy những chiếc ly của mình. Để một lát nữa thôi, chúng ta sẽ tạo nên một bầu không khí thật tuyệt vời gửi tới cho cô dâu và chú rể. Vâng, kính thưa quý vị, hòa chung niềm hạnh phúc của Quang Minh và Ngọc Anh cùng hai bên gia đình. Xin mời quý vị cùng nâng cao những chiếc ly của mình lên được không ạ? Cao hơn nữa được không thưa quý vị? Xin quý vị cùng chúng tôi đồng thanh hai tiếng hạnh phúc như một lời chúc mừng tốt đẹp nhất được không ạ? Hai màu! Xin cảm ơn! Và mời quý vị cùng gọi lư! Xin mời Ngọc Anh và Ngọc Minh cùng đồng thanh nhau! Đúng bây giờ, sao ơi! Và sau đây, cô dâu và chú rể sẽ được đón nhận những tình cảm yêu thương đến từ gia đình. Đó chính là những món quà ý nghĩa cho ngày vui hôm nay. Và xin mời món quà của bố chú rể Quang Minh sẽ cùng trao gửi cho hai con. Xin mời. Xin mời bố chú rể Quang Minh sẽ cùng trao cho con trai món quà vô cùng ý nghĩa cho ngày hạnh phúc này. Xin mời ông. Và xin mời bố của cô dâu Ngọc Anh sẽ cùng trao món quà vô cùng ý nghĩa tặng cho con gái trong ngày hạnh phúc. Xin mời ông. Một lần nữa xin chúc cho Quang Minh và Ngọc Anh trăm năm hạnh phúc bằng một tràng pháo tay thật lớn từ tất cả chúng ta. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới, em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình.
cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều đi, ô dù qua xa từ đây hết ê kiều già ngựa ô, anh khóc đón em về dinh rồi hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời, năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Về câu chuyện tình yêu ha, ha. Em có biết mình đang xem bộ phim, chỉ có hai ta ở bên nhau mà thôi. Nắm bàn tay anh đưa em đi khắp thế gian này, ngại chỉ giông bão vì anh mãi luôn ở đây, ngại chỉ gian khó vì mọi thứ có anh lo rồi. Em hãy yên tâm vì ngày đấy không còn xa, ngày của hai ta sẽ về chung một nhà. Sau này chúng mình sẽ kết thành đôi, em sẽ là cô dâu thôi. Ngày ấy anh đã chờ mong, hẹn ước mình yêu đến già. Hạnh phúc dù có phong ba, tại chí anh vẫn đây mà nguyện bên em, yêu em đến hết cuộc đời. Kể tháng năm cứ trôi qua, mặc những cuộc sống nó toan, mình cứ vun đắp bên nhau lại mai sau vững mình, chẳng có gì khó với ta. Rồi đến những lúc nhìn lại thì con cháu đã vui đầy nhà. Em có biết về câu chuyện tình yêu ha, ha. Em có biết mình đang xem bộ phim, chỉ có hai ta ở bên nhau mà thôi. Nắm bàn tay anh đưa em đi khắp thế gian này, ngại chỉ giông bão vì anh mãi luôn ở đây, ngại chỉ gian khó vì mọi thứ có anh lo rồi. Em hãy yên tâm vì ngày đấy không còn xa, ha. Ngày của hai ta sẽ về chung một. Sau này chúng mình sẽ kết thành đôi, em sẽ là cô dâu thôi. Ngày ấy anh đã chờ mong, hẹn ước mình yêu đến già. Hạnh phúc dù có phong ba, tại chí anh vẫn đây mà nguyện bên em, yêu em đến hết cuộc đời. Kể tháng năm cứ trôi qua, mặc những cuộc sống nó toan, mình cứ vun đắp bên nhau tương lai mai sau vững bền, chẳng có gì khó với ta. Rồi đến những lúc thì con cháu đã vui đầy nhà. Sau này chúng mình sẽ kết thành đôi, em sẽ là cô dâu thôi. Ngày ấy anh đã chờ mong, hẹn ước mình yêu đến già. Hạnh phúc dù có phong ba, tại chí anh vẫn đây mà nguyện bên em, yêu em đến hết cuộc đời. Kể tháng năm cứ trôi qua, mặc những cuộc sống nó toan, mình cứ vun đắp bên nhau lại mai sau vững mềm, chẳng có gì khó với ta. Rồi đến những lúc nhìn lại thì con cháu đã vui đầy nhà. Bye.
dâu chứ đâu cần gì để mà...